Xin mời quý vị hãy cùng đến với một câu chuyện có thể coi là bước ngoặt trong lịch sử của Trung đoàn Không quân 927. Đó chính là quá trình thực hiện nhiệm vụ chuyển loại và huấn luyện chiến đấu từ máy bay MiG-21 sang máy bay Su-30 Mk2. Những cánh én bạc MiG-21 được những người bạn Liên Xô chế tạo, nhưng chính phi công Việt Nam mới làm nó trở thành huyền thoại với hàng trăm chiến công bắn rơi các loại tiêm kích hiện đại nhất của Mỹ như F-4, F-105 và cả pháo đài bay B-52. Những chiến đấu cơ ấy đã tham gia hầu hết các trận đánh oanh liệt cùng bộ đội của Trung đoàn 927 canh giữ bầu trời Tổ quốc suốt trong các thời kỳ và cũng đã đến lúc cần được nghỉ ngơi. Vào thời điểm sau khi giã từ những cánh én bạc MiG-21 huyền thoại, đoàn 927 đã đón nhận trọng trách mới, đó là huấn luyện, tiếp nhận máy bay tiêm kích hiện đại. Ngày 30 tháng 9 năm 2014 là kết thúc hành trình sử dụng máy bay MiG-21 với cái trách nhiệm nặng nề phát huy truyền thống của các thế hệ cha anh. Trung đoàn đã tổ chức huấn luyện chuyển loại cho lớp phi công trẻ kế thừa thành tích đã đạt được. Đơn vị đã tích cực chủ động trong rèn luyện, huấn luyện cùng với các chuyên gia Nga, các giáo viên, các chuyên gia của các đơn vị bạn. Với sự tích cực, nỗ lực của cán bộ chiến sĩ trung đoàn, sau 2 năm trung đoàn đã làm chủ được cái vũ khí trang bị hiện đại, đó là Su-30 Mk2. Ngày 11 tháng 11 năm 2016, các phi công của Trung đoàn Lam Sơn đã làm chủ được Hổ Mang Chúa và sẵn sàng cho một cuộc di chuyển về lại đơn vị. Sân bay kép đã được nâng cấp khang trang với đường băng dài rộng hơn, chào đón tiêm kích Su-30 về canh trời Bắc. Trên quãng đường hơn 300 km từ sân bay Thọ Xuân về sân bay kép, những chiếc xe kỹ thuật của Trung đoàn 927 nối đuôi nhau tuần tự. Còn trên bầu trời kia, những phi cơ tiêm kích Su-30 cũng dàn đội hình đẹp mắt cùng hướng về nhà. Quả là một hành trình rất nhiều nỗ lực, cả vinh quang và đầy tự hào cũng như những khó khăn mà các cán bộ chiến sĩ của Trung đoàn Không quân 927 đã vượt qua.